Đất nước Việt Nam bao gồm dải đất hình chữ S. Không những vậy, chúng ta còn có 2577 đảo lớn nhỏ khác nhau, cùng với hai quần đảo là Hoàng Sa và Trường Sa. Chúng ta chia làm 4 phần: sơ lược, đảo, quần đảo và vịnh. Sơ lược: Việt Nam có đường bờ biển dài 3.260 km, trong đó biển Nha Trang vinh dự lọt vào top 7 vịnh biển đẹp nhất thế giới. Vùng biển nước ta gồm nội thủy, lãnh hải, tiếp giáp lãnh hải, đặc quyền kinh tế và thềm lục địa. Tổng diện tích 1 triệu km2 và có vị trí chiến lược quan trọng, thuận lợi giao lưu với các nước bạn và là vị trí nhạy cảm với những biến động về chính trị, ảnh hưởng trực tiếp đến sự nghiệp bảo vệ nền độc lập của đất nước. Đảo. Ở vùng Đông Bắc có 3.000 đảo, Bắc Trung Bộ có 300 đảo và hơn 700 đảo ở các khu vực khác. Tổng cộng Việt Nam có 4.000 đảo lớn nhỏ. Được chia làm 3 nhóm chính: hệ thống đảo tiền tiêu, hệ thống phát triển kinh tế xã hội, hệ thống đảo ven bờ. Hệ thống đảo tiền tiêu có vị trí quan trọng trong việc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Hệ thống đảo phát triển kinh tế xã hội, phát triển khai thác tài nguyên biển, phát triển kinh tế biển đảo. Hệ thống đảo ven bờ, phát triển ngành du lịch biển, đánh bắt tôm cá, thủy hải sản và bảo vệ trật tự an ninh vùng biển. Quần đảo. Hoàng Sa là một quần đảo san hô thuộc lãnh thổ Việt Nam với tên là Bãi Cát Vàng và Hoàng Sa, gồm 30 đảo nhỏ với 15.000 km2. Ở phía đông có đảo Phú Lâm, Linh Côn và 12 đảo nhỏ. Ở phía tây nhiều đảo xếp thành hùng vòng cung gọi là nhóm lưỡi liềm. Trường Sa cách Hoàng Sa 200 hải lý về phía nam, gồm 100 đảo nhỏ và 7 đảo san hô. Điều kiện và khí hậu ở nơi đây rất khắc nghiệt, là vị trí quân sự chiến lược án ngữ phía đông nam nước ta, bảo vệ vùng biển và hải đảo ven bờ. Việt Nam hiện đang có mặt và bảo vệ 21 hải đảo và bãi đá ngầm. Vịnh. Vịnh Bắc Bộ nằm ở tây bắc Biển Đông, được bao bọc bởi bờ biển Việt Nam và Trung Quốc với diện tích 126.250 km2, vịnh nông và sâu nhất khoảng 100 mét, có nguồn lợi về thủy hải sản và tiềm năng về dầu khí. Vịnh Thái Lan nằm ở tây nam Biển Đông, được bao bọc bởi Việt Nam, Campuchia, Thái Lan và Malaysia với diện tích 293.000 km2, vịnh nông và sâu nhất khoảng 80 mét.